là em xin lỗi chị, em không thấy chị đi tới. Con chuột này có 200 ngàn lận, xin lỗi là xong hả? Thì em phải làm sao đi chị? Đền. Em không có tiền. Người nhà em đâu? Em có anh hai, nhưng anh hai em cũng không có tiền. Chị không còn biết, không đề lại lên công an. Chị đừng báo công an chị ơi, em xin lỗi chị. Đến đi, anh đền cho. 200 ngàn. Ủa sao anh hai có nhiều tiền vậy? Dạ ông chú kia tốt bụng lắm, ông cho anh 200 ngàn luôn. Vì em mà anh hai mất tiền rồi. Có sao đâu, mẹ cũng đâu có cố ý. Mà em thấy kỳ diệu không? Cứ như ông già thấy chúng ta cần tiền thì ông trời cử người tới cho anh hai tiền vậy nè. Anh hai, đây là sổ nợ, anh hai ghi linh của anh hai 200 ngàn đi. Chơi dạ? Để sau này em lớn, em đi làm kiếm tiền trả nợ cho anh hai. Dạ sẽ ghi rõ ràng luôn nha. Bể rồi. Lại gặp em, xui quá. Dạ em xin lỗi chị, em không có ý. Em mà cố ý thì chị đánh em nãy giờ rồi. Em biết lỗi rồi, em sẽ đền tiền lại cho chị. 900 ngàn. Rồi em không có, chị cho em nợ được không chị? Phải tới khi nào mới trả? Em kêu anh hai em đền cho chị ngay. Chị cũng phải nhịn ánh sáng cả tháng mới mua được đó. Cái này á là quà sinh nhật đại chị tặng mẹ nữa chứ. Chị làm ơn đi về cuốn sổ này giùm em. Em hứa lớn lên em sẽ kiếm tiền trả lại cho chị. Chị đừng nói với anh hai em. Anh hai em đi làm cực khổ lắm. Thôi được rồi, đưa sổ đây. Em gái nợ anh hai 100 ngàn tiền mượn đền con chuột máy tính. Em gái nhờ mì gói cho anh nên anh trừ nợ 50 ngàn. Em gái ruột 24 chữ cái nên anh trừ tiếp 50 ngàn. Thôi được rồi, để chị ghi tiền nợ và để chị trả nợ cho. Sao vậy? Ai bắt nạt em hả? Không phải, em đã gây nợ nần nữa rồi. Em làm bể hợp vốn của người ta tới 900 ngàn luôn á. 900 ngàn luôn hả? Anh không tin coi sổ đi. Em nợ chị Khánh Chi 900 ngàn tiền làm bể hụt phấn. Nhưng vì em có một tình anh em tuyệt vời nên chị xóa nợ nha. Người ta thấy em dễ thương quá nên người ta xóa nợ cho em luôn rồi. Thì anh hai. Thiệt, em không biết chữ nên em nắm rõ sự thật nha. Dạ. Nay là nhà chị có sinh nhật nên là bánh trái gì hơi nhiều á, nên là cho hai anh em nè. Em cảm ơn chị. Sẽ có vui lên ngày mai, quên hết tôi tạm ngày nay.